Xin chào các bạn, mình là Eli Nhung. Video này mình sẽ giới thiệu với mọi người 5 địa điểm không thể bỏ qua khi du lịch đến Thụy Sĩ. Địa điểm thứ nhất là ngôi làng Iserveld, nơi đã được quay cảnh trong phim Hạ cánh nơi Anh. Nhà mình di chuyển bằng xe ô tô từ thành phố Berlin, Đức sang Thụy Sĩ. Từ Berlin đến Iserveld là 974 cây số. Mặc dù đường đi sang Thụy Sĩ rất êm và dễ lái, nhưng nhà mình đã phải nghỉ 2 lần cho đỡ mệt. Mình tới từ Berlin nhộn nhịp tấp nập, nên lần đầu tiên lái xe đến Thụy Sĩ, mình đã bị choáng ngợp bởi núi non hùng vĩ và khung cảnh thiên nhiên trữ tình. Gia đình mình thuê một căn nhà nhỏ trên trang Airbnb có ban công nhìn ra núi Schwarzhorn trong một ngôi làng nhỏ xinh ở Prenzwiller. Sáng sớm có thể ra ban công ngồi nhâm nhi tách trà ngắm núi non hùng vĩ. Ở đây rất tiện vì hầu như chỉ cách những địa điểm mình đi đến khoảng 15 đến 30 phút đi xe. Làng Iserveld được mệnh danh là một trong những ngôi làng đẹp nhất Thụy Sĩ. Đây là nơi quay phim Hạ cánh nơi Anh, cảnh anh Jean-Hugues ngồi đánh đàn piano nhìn ra hồ nước xanh ngọc bích với khung cảnh thiên nhiên trữ tình. Bao quanh hồ là núi rừng trùng điệp, mây phủ quanh năm, lửng lơ sườn đồi. Ngôi làng xinh đẹp này nằm ở huyện Interlaken, bang Bern ở Thụy Sĩ, với diện tích khoảng 21,9 km² và chỉ vỏn vẹn khoảng 398 người sinh sống. Ngôi làng này có đặc trưng bởi những căn nhà gỗ nằm xen kẽ nhau bên bờ hồ Prienz. Tuy không hào nhoáng nhưng chính sự cổ kính, trầm mặc ấy lại tạo nên không khí yên bình. Ngay cạnh hồ là núi non trùng trùng điệp điệp đẹp như tranh vẽ. Có lẽ cũng vì thế mà mọi lứa tuổi đều phù hợp với điểm đến này. Người lớn tuổi đến đây để tranh thủ nghỉ dưỡng, cân bằng lại tâm trạng. Còn với giới trẻ, góc nào tại Iserveld cũng có thể cho ra bức hình đẹp mãn nhãn như bối cảnh trong phim Hạ cánh nơi Anh. Từ sau khi phim Hạ cánh nơi Anh thì nơi đây đã trở nên rất nổi tiếng. Nếu bạn muốn có những bức ảnh đẹp thì tốt nhất bạn nên đi từ sáng sớm. Nếu không đi ô tô thì bạn cũng có thể đến được đây bằng phương tiện công cộng. Đầu tiên, bạn phải đi tàu hỏa đến thành phố Interlaken. Sau đó, từ trung tâm thị trấn Interlaken, bạn dễ dàng đến với làng Iserveld chỉ với 16 phút ngồi xe bus 103. Hoặc nếu bạn thích được làm nàng Seri, đứng sang chảnh trên phà ngắm sông nước thì có thể bắt phà giá từ 20 franken từ Interlaken đi dọc hồ đến ngôi làng. Làng Iserveld lúc nào cũng đẹp, nhưng để trải nghiệm tuyệt nhất, bạn nên đến vào mùa hè, nhiệt độ chỉ dao động quanh mức 20 đến 27 độ C. Thời điểm này, thảm thực vật nơi đây đang kỳ xanh mướt, rực rỡ, không khí thoáng đãng, trong lành, cực dễ chịu. Hồ Prienz khá rộng và sâu, dài 14 cây số và rộng đến 2,8 cây số, sâu 260 m, cao 564 m so với mực nước biển. Điểm đặc biệt ở đây là mỗi mùa, hồ lại khoác cho mình một tấm áo mới. Nếu như bạn đến vào mùa hè, nước sẽ là màu xanh lơ. Còn khi đã chuyển sang thu, mặt hồ phản chiếu sắc vàng sậm từ rừng cây bao quanh. Đông đến, nước chuyển dần xanh lam, nổi bật giữa nền tuyết trắng của các ngọn núi hùng vĩ. Và mùa xuân về, vạn vật hồi sinh cũng là lúc Prienz phủ lên mình chiếc áo màu xanh ngọc. Bạn có thể đi bộ loanh quanh trong làng, chèo thuyền trên hồ Prienz hay leo núi khám phá. Nếu muốn chèo thuyền thì bạn có thể thuê thuyền, súp, xe đạp với giá 15 đến 30 franken một giờ, tùy loại, ở quán cà phê cách bến bus 200 m. Vậy nên nếu bạn muốn đến du lịch Thụy Sĩ thì ngôi làng Iserveld này là một địa điểm không thể bỏ qua.
Địa điểm thứ hai là ngôi làng Adelboden với ngọn núi Schentenaib. Nơi đây bạn có thể trải nghiệm ngồi xích đu trên độ cao 2.000 m. Adelboden là một ngôi làng thuộc bang Bern ở Thụy Sĩ, cách thành phố Interlaken 47 cây số. Gia đình mình đi xe ô tô từ thành phố Interlaken mất 45 phút tới đây. Cung đường đi đến đây rất đẹp, với nhiều núi non hùng vĩ, mây lửng lơ sườn đồi. Hãy cùng nhà mình bắt cáp treo lên đỉnh núi nhé! Giá vé cáp treo là 32 franc đối với người lớn và 16 franc đối với trẻ em. Nếu mọi người muốn tiết kiệm chi phí thì có vé last minute sau 3 rưỡi chiều với giá 10 franc cho người lớn và 5 franc cho trẻ em. Nhưng chuyến cuối cùng xuống núi là lúc 5 giờ chiều, tức là bạn chỉ có 1 tiếng rưỡi trên này để ngắm cảnh và chụp ảnh. Thời gian đi cáp treo lên đây mất khoảng 10 phút. Cáp treo chỉ có chỗ đứng chứ không có chỗ ngồi. Nếu bạn đi bằng phương tiện công cộng thì bạn cũng có thể đến bằng tàu hỏa, rồi sau đó đi xe bus tới làng Adelboden. Đây là phong cảnh ở trên đỉnh núi, quá là hùng vĩ phải không mọi người? Đây họ còn có một cái nhà tuyết để mùa đông ngồi sưởi ấm. Đi về phía kia khoảng 5 phút thì sẽ có cái xích đu, nơi bạn có thể trải nghiệm ngồi xích đu trên độ cao gần 2.000 m. Làng Adelboden ở độ cao 1.367 m so với mực nước biển. Bây giờ chúng ta đang ở trên ngọn núi Schentenaib, cao gần 2.000 m. Ngôi làng này rộng 87 km² và có 3.300 cư dân sinh sống. Adelboden nổi tiếng là một trong những khu thể thao trượt tuyết lớn nhất Thụy Sĩ. Trên đây có cả một hotel, nhà hàng, khu nhảy trampoline và khu vui chơi cho trẻ em. Bạn có thể đến đây cả vào mùa hè lẫn mùa đông. Vào mùa hè có 300 km đường mòn đi bộ, bạn có thể đi bộ hoặc leo núi. Hoặc bạn có thể đi xe đạp leo núi, lượn dù, chơi tennis hoặc đi spa. Vào mùa đông, nơi đây là nơi tổ chức World Cup trượt tuyết. Địa điểm thứ ba là hồ Blausee. Hồ nép mình trong một khu rừng thuộc thung lũng Kandergrund trong khu bảo tồn thiên nhiên Naturpark Blausee với độ cao 887 m và luôn được gọi bằng những cái tên mỹ miều như hồ mắt ngọc, hồ pha lê hay viên ngọc xanh. Gia đình mình di chuyển bằng ô tô từ làng Adelboden đến đây mất 26 phút. Đường đi đến hồ rất đẹp. Bạn có thể thấy những ngôi nhà nhỏ trên thảo nguyên xanh mướt. Bạn cũng có thể đi bằng phương tiện công cộng tới đây bằng tàu hỏa và xe buýt, mất khoảng 1 tiếng 10 phút từ thành phố Interlaken. Mời các bạn cùng gia đình mình vào tham quan hồ nhé! Thời gian hoạt động của hồ là từ 9 giờ sáng đến 21 giờ tối. Bạn sẽ phải vào cửa hàng ngay ngoài cửa này để mua vé. Giá vé cho người lớn là 10 franc, đã bao gồm vé ngồi thuyền đáy kính. Sau 6 giờ tối thì giá chỉ còn 8 franc, nhưng sẽ không được ngồi thuyền đáy kính nữa. Blausee là một trong những hồ nước tự nhiên đẹp nhất của Thụy Sĩ. Nước ở đây trong vắt, xanh thẳm như đôi mắt ngọc. Vẻ đẹp ngọt ngào, lãng mạn của hồ Blausee Thụy Sĩ có khả năng hớp hồn bất cứ ai ngay từ lần đầu tiên trông thấy. Hồ Blausee có diện tích khá nhỏ, chỉ khoảng 6,4 ha, nằm nép mình trong một khu rừng thuộc thung lũng Kandergrund.
Bao quanh hồ là cảnh quan thiên nhiên đẹp vô cùng, rừng thông ngút ngàn xanh mướt, xa xa là những ngọn núi hùng vĩ nhấp nhô uốn lượn. Con đường nhỏ dẫn vào lòng hồ đẹp thơ mộng, khiến nơi đây trở thành điểm đến lý tưởng cho những ai yêu thích vẻ đẹp của thiên nhiên, muốn tận hưởng những giây phút bình yên, thơ mộng giữa nơi sơn thủy hữu tình. Có rất nhiều câu chuyện thú vị xoay quanh về sự tích của hồ Plausee Thụy Sĩ. Có người kể rằng nước hồ xanh biếc chính là giọt nước mắt tiếc thương cho mối tình không thành của người con gái xinh đẹp. Nàng đã kết thúc cuộc đời trong đau khổ tại nơi đây. Nếu bạn quan sát kỹ sẽ nhìn thấy có một bức tượng người con gái dưới lòng hồ, đó là để tưởng nhớ về nàng. Trên thực tế thì hồ được tạo nên sau một trận lở đất xảy ra vào khoảng 15.000 năm trước. Nguồn nước từ lòng hồ được nuôi dưỡng bởi những con suối ngầm chảy sâu dưới lòng đất. Vì vậy mà nước hồ quanh năm luôn duy trì ở nhiệt độ mát mẻ, thiên nhiên tươi tốt. Năm 1885, hồ Plausee được Thụy Sĩ công nhận là một trong những cảnh quan thiên nhiên được bảo tồn cấp quốc gia. Bất cứ mùa nào cũng đẹp để đến thăm hồ Plausee, kể cả là mùa đông, do hồ sẽ không đóng băng nhưng lại được bao phủ bởi lớp tuyết rơi xung quanh, tạo nên một cảnh đẹp như tranh vẽ. Đến với Plausee chủ yếu là để ngắm cảnh, thưởng thức vẻ đẹp của tọa hóa đã ban tặng cho nơi này. Nước ở đây xanh thẳm và trong vắt như pha lê. Nhìn từ trên cao xuống, bạn có thể nhìn thấy rõ những phiến đá nhấp nhô dưới mặt nước cùng đàn cá bơi lội tung tăng. Hồ trong đến nỗi người ta có thể nhìn thấy những rễ cây và đá dưới đáy, mặc dù nó sâu tới 12 mét. Đến đây các bạn sẽ thả hồn mình với thiên nhiên, tránh xa những tấp nập ồn ào của phố thị. Hãy ngồi trên thuyền đáy kính để thưởng thức trọn vẻ đẹp của hồ. Đáy của tàu được làm từ kính trong suốt nên bạn có thể quan sát cảnh quan dưới đáy hồ. Từ trên hồ nhìn xuống, con thuyền đỏ nho nhỏ trôi chậm giữa dòng nước xanh biếc mang đến một mỹ cảnh tuyệt vời. Hồ khá nhỏ nên đi dạo một hồi, chụp hàng ngàn bức ảnh check-in tuyệt đẹp. Bạn có thể ngồi nghỉ ngơi, picnic, đốt lửa trại, hoặc bạn có thể đi vào để khám phá và chiêm ngưỡng khu rừng sinh thái đằng sau hồ. Thế nên, nếu có dịp du lịch Thụy Sĩ, bạn nhất định phải ghé thăm hồ Plausee một lần để được đắm chìm vào vẻ đẹp mắt ngọc huyền diệu ấy. Địa điểm thứ 4 là thung lũng Lauterbrunnen. Thung lũng Lauterbrunnen là một trong những cảnh quan ấn tượng nhất của dãy Alps Thụy Sĩ, được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới vào năm 2001. Nằm ở bang Bern, giữa những vách đá khổng lồ và những đỉnh núi quanh năm phủ tuyết trắng, Lauterbrunnen là điểm đến mơ ước của mọi nhiếp ảnh gia trên thế giới. Cái tên Lauterbrunnen có nghĩa là nhiều suối, được bắt nguồn từ một hiện tượng tự nhiên đặc biệt. Mặc dù có diện tích rất nhỏ, nhưng thung lũng này lại sở hữu tới 72 thác nước lớn nhỏ, trong đó có những thác có chiều cao lên tới hàng trăm mét. Địa điểm cuối cùng là hồ Lungern, nơi quay cảnh cuối cùng của bộ phim đã làm mưa làm gió dưới phim ảnh Hạ cánh nơi Anh. Gia đình mình đi bằng xe ô tô từ làng Brienz đến đây mất khoảng 20 phút. Đường đi đến đây rất ngoằn ngoèo và hơi khó lái nên các bạn phải đi cẩn thận. Các bạn cũng có thể di chuyển bằng tàu hỏa khoảng 50 phút đến đây. Ẩn mình trong bang Obwalden, trên đường giữa thành phố Luzern và Interlaken, bạn sẽ tìm thấy thị trấn miền núi Lungern. Thiên đường thiên nhiên này được bao quanh bởi những con đường mòn trên núi, là điểm đến hoàn hảo cho những người yêu thiên nhiên và đi bộ đường dài.
Hồ Lungern to 2 km vuông, sâu 68 m. Bạn sẽ nhìn thấy một mặt hồ phẳng lặng có làn nước trong xanh, bình yên, nhẹ nhàng, bao quanh là núi rừng và bên bờ là những ngôi nhà cổ. Ở đây còn là vùng đất của một số thị trấn cổ được hình thành khá lâu đời tại Thụy Sĩ. Nơi đây là một thiên đường cho những ai thích câu cá. Ngay bên cạnh hồ sẽ có chỗ cho thuê cần câu và thuyền với giá 70 franc một ngày. Vào mùa hè từ tháng 6 đến tháng 9, bạn cũng có thể bơi ở đây. Hồ rất nổi tiếng với những người đam mê thể thao dưới nước. Đặc biệt là trong những tháng mùa hè ấm áp, bạn có thể lướt sóng và lặn. Ngoài ván lướt sóng, diều và thuyền buồm, du khách cũng có thể thuê thuyền đạp ở khu nghỉ mát bên bờ hồ Lungern. Còn đây là ngôi nhà hạnh phúc, nơi quay cảnh cuối cùng của phim Hạ cánh nơi Anh. Đây là nơi mà hai anh chị Jeong-Hook và Seri đã có khoảng thời gian ngồi picnic ở đây. Mặt hồ trong xanh, những ngôi nhà bên bờ ngả bóng trên mặt nước, phản chiếu như tạo thành một thị trấn thứ hai. Nhìn cảnh vật chẳng khác nào thế giới cổ tích đang được hiện hữu ngay trước mặt mình. Và cuối cùng thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video này của mình. Và nếu thích video này thì các bạn hãy ấn nút like và đăng ký để theo dõi thêm nhiều video về những chuyến du lịch của mình nha.